함께 기도하도록 하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 우리를 사랑하시는 고마우신 아버지 하나님 너무나 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Trời là Cha yêu thương chúng con. 늘 저희에게 은혜를 주시고 좋은 길로 저희들을 인도하여 주셔서 참으로 Chúng 감사드립니다. con cảm tạ ơn Chúa bởi vì Ngài luôn ban cho chúng con những điều tốt và dẫn dắt chúng con đi vào con đường đúng đắn. 저희들에게 귀한 교회를 허락해 주시고 또 이 교회 안에서 양육받아감을 감사를 드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con hội thánh quý báu và cho chúng con được dưỡng dục ở trong hội thánh này. 오늘도 저희들에게 필요한 말씀들을 허락해 주시고 Xin Chúa cũng ban lời cần thiết cho chúng con hôm nay. 또 서로 교제하는 가운데 우리가 한 주간을 살 수 있는 양식을 얻을 수 있도록 Và xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể đón nhận được lương thực mỗi ngày thông qua sự thông công. 우리가 거룩한 일을 또 함께 하고 있습니다. Chúng con đang cùng nhau làm công việc thánh khiết. 주님, 저희들과 함께 해주셔서 Vậy xin Chúa hãy ở cùng chúng con 모든 일을 온전하게 분별할 수 있도록 도와주시고 để mọi việc có thể được phân biệt và làm thật tốt. 또 주님 앞에 바르게 살아갈 수 있도록 인도해 Và 주시옵소서. xin Chúa dẫn dắt cho chúng con có thể sống đúng đắn trước mặt Ngài. 또 오늘도 귀한 성도들 한 자리에 Và 모였습니다. hôm nay những tín hữu quý báu cũng đã cùng nhóm tại một chỗ. 주님, 우리의 마음속에 역사해 주셔서 Xin Chúa làm việc trong tấm lòng của chúng con. 또 우리 마음속에 있는 많은 어두운 것들을 내어버려 주시고 Xin Chúa Ngài trút bỏ những điều tăm tối trong tấm lòng của chúng con. 또 하나님의 은혜의 빛이 우리 마음에 가득하기를 간절히 원합니다. Và chúng con thực sự khao khát, mong muốn ánh sáng của ân điển Chúa được chiếu sáng trong lòng chúng con. 우리 각 성도들의 가정에도 주님 함께 해주셔서 Xin Chúa cũng ở cùng trong mỗi gia đình tín hữu chúng con. 또 어려운 것들 믿음을 가지고 극복해 나갈 수 있도록 도와주시옵소서. Để mọi người có thể vượt qua được khó khăn bằng đức tin. 특별히 우리 중에 병든 형제자매들 있습니다. Đặc biệt trong chúng con cũng có những anh chị em đang đau bệnh. 치유의 하나님께서 그 병을 치유해 주시고 Xin Đức Trời là đấng chữa lành, có thể chữa lành cho những bệnh tật đó. 모든 것을 믿음으로 받을 수 있도록 도와주시기 Và xin Chúa 원합니다. giúp đỡ để cho mọi người có thể tiếp nhận mọi việc bằng đức tin. 예수님 이름으로 Chúng con thành kính cầu nguyện 기도드렸습니다. nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 마태복음 4장을 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Ma-thi-ơ đoạn 4 ạ. 마태복음 Ma-thi-ơ 4장입니다. đoạn 4 ạ. 마태복음 4장 18절부터 22절까지입니다. Ma-thi-ơ đoạn 4 từ câu 18 đến câu 22 ạ. 갈릴리 해변에 다니시다가 두 형제 곧 베드로라 하는 시몬과 그 형제 안드레가 바다에 그물 던지는 것을 보시니 저희는 어부라. Khi đang đi dọc bờ biển Galilee, Ngài thấy hai anh em kia là Simon, cũng gọi là Phi-e-rơ, và em là Anh-rê đang thả lưới dưới biển vì họ vốn làm nghề chài lưới. 말씀하시되 나를 따라오너라 내가 너희로 사람을 낚는 어부가 되게 하리라 하시니 Ngài phán với họ, hãy theo ta sẽ khiến các ngươi trở nên tay đánh lưới người. 저희가 곧 그물을 버려두고 예수를 좇으니라. Họ lập tức bỏ lưới đi theo Ngài. 거기서 더 가시다가 다른 두 형제 곧 세베대의 아들 야고보와 그 형제 요한이 그 붙인 세베대와 한 가지로 배에서 그물 깁는 것을 보시고 부르시니 Tiếp tục đi, Ngài thấy hai anh em khác là Gia-cơ, con của Sê-bê-đê, và em là Giăng đang cùng cha vá lưới trên thuyền. Ngài kêu gọi họ. 저희가 곧 배와 부친을 버려두고 예수를 좇으니라. Hai người liền rời thuyền và cha mình mà theo Ngài. 하나님은요 우리를 부르시는 분이시죠? Đức Chúa Trời là đấng kêu gọi chúng ta, đúng không ạ? 내가 의인을 부르러 온 것이 아니요 죄인을 부르러 왔노라. Đức Chúa Giêsu đã nói ta đến không phải để gọi người công chính, mà ta đến để gọi tội nhân, đúng không ạ? 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. Hỡi những ai mệt mỏi và gánh nặng, hãy đến với ta. 그래서 하나님은 죄인을 부르시잖아요. Đức Chúa Trời
thì kêu gọi tội nhân đúng không ạ? 어디로 부르십니까? Ngài kêu gọi đến đâu ạ? 예, 빛 가운데로 Ngài 부르시죠. kêu gọi đến trong ánh sáng đúng không ạ? 너희가 전에는 어두움이더니 이제는 주 안에서 빛이라. Các ngươi trước đây vốn ở trong bóng tối, nhưng bây giờ trong Chúa anh em là ở trong ánh sáng. 예, 마귀의 나라에 속해 있던 우리가 Chúng ta vốn trước đây ở trong ma quỷ, ở trong bóng tối à? 빛 대신 하나님의 나라로 옮겨지는 겁니다. Chúng ta đã được chuyển qua vương quốc của đời trời là đấng trở thành ánh sáng à? 그래서 그 안에서 영생을 주시고 Ở trong đó thì chúng ta đã được ban cho sự sống đời đời. 또 천국을 주시고 Và Ngài cũng đã ban cho chúng ta thiên đàng, 하나님의 아들이라고 하는 직분을 그 위치를 cho 주셨습니다. chúng ta vị trí làm con của đời trời à? 예, 그 아들의 위치로 하나님 부르신 거예요. Đức Trời đã kêu gọi chúng ta vào trong vị trí làm con trai của Đức Chúa Trời à? 그리고 우리에게 소망을 주시고 Và Ngài đã ban cho chúng ta hy vọng à? 이 소망을 가지고 살아가게 하시는 Cho 겁니다. chúng ta có thể mang theo niềm hy vọng này mà sống à? 예. 그리고 하나님은 일꾼으로 우리들을 부르시죠. Đức Trời cũng đã kêu gọi chúng ta làm người làm công đúng không ạ? 너희는 가서 모든 족속으로 제자를 삼아. Hãy đi đến muôn dân, làm cho muôn dân trở nên môn đồ ta. 예, 하나님이 사람을 부르실 때는 Khi mà Đức Trời kêu gọi con người à? 구원받을 뿐만 아니라 제자로 살기를 원하시고 부르시는 겁니다. Không phải là Ngài chỉ kêu gọi để cho chúng ta nhận được sự cứu rỗi không ạ, mà còn kêu gọi để cho chúng ta có thể trở thành môn đồ của Ngài ạ. 예, 그래서 우리는 주님의 제자잖아요. Bởi vậy nên chúng ta là môn đồ của Chúa đúng không ạ? 제자는 스승을 닮아가는 사람이고요. Môn đồ là người phải trở nên giống thầy của mình ạ. 예, 스승의 가르침을 받아서 Nhận được sự dạy dỗ của thầy 살아가는 사람들이. và sống theo như vậy ạ. 예, 우리가 그리스도의 제자입니다. Chúng ta chính là môn đồ của Đấng Christ 우리는 Giêsu ạ. 하나님의 말씀을 계속 배우고 있고요. Chúng ta đang liên tục học lời của Đức Chúa Trời ạ. 그리고 하나님의 말씀을 우리 삶 속에서 실행하기 위해서 Và để cho chúng ta có thể thực tiễn lời của Đức Chúa Trời ở trong chính đời sống của mình, 예, 그렇게 살아가는 겁니다. thì chúng ta sống để có thể thực tiễn điều này ở trong đời 여기 sống của mình. 마태복음 4장에 보면은 Ở trong Ma-thi-ơ đoạn 4 này ạ. 예수님께서 12 제자들을 부르시는 그런 내용이 기록돼 있는데요. Ở trong này có nói về nội dung mà Đức Chúa Giêsu đã kêu gọi 12 môn đồ ạ. 예, 주님의 제자가 되려면 Để có thể trở thành môn đồ của Chúa ạ, 어떤 모습을 갖춰야 되는지 이 안에 들어 있다고 할 수 있습니다. thì cần phải mang theo một cái hình ảnh như thế nào, thì ở trong này đã ghi chép cái hình ảnh đó 예, ạ. 그리스도의 제자는 이 성실한 사람이 그리스도의 제자가 될 수 있습니다. Để có thể trở thành môn đồ của Đấng Christ thì phải là một người siêng năng, chăm chỉ ạ. 그리고 하나님의 말씀에 순종하는 순종의 사람, Và phải là người vâng phục lời của Đức Chúa Trời ạ. 또 이 어부는 협력을 잘해야 되거든요. Và người làm ngư dân ạ thì cần phải có cái sự hiệp lực với nhau ạ. 예, 유튜브에서 그물 내리는 거 보셨습니까? Chúng ta đã bao giờ nhìn thấy cái cảnh người ta thả lưới ở trên YouTube chưa ạ? 바닷가에서 고기를 잡을 때 이 Khi mà người ta ra biển và thả lưới xuống để bắt cá, 그물이 엄청 무겁거든요. cái lưới này nó rất là nặng ạ. 이 그물은요 혼자 끌어올릴 수가 없고 Lưới thì không thể nào mà một mình kéo lên được ạ, 예, 같이 끌어올려야 됩니다. mà phải cùng nhau kéo lên ạ. 예, 그래서 여기 너희로 사람을 낚는 어부가 되게 하리라. Như ở đây Chúa đã nói rằng ta sẽ khiến các ngươi trở nên tay đánh lưới người. 그래서 뭐 우리가 각자 전도하는 것도 있지만 Mặc dù cũng có cái việc là chúng ta mỗi người đi truyền giảng ạ, 그 전도라는 것은 nhưng mà việc truyền giảng ạ 혼자 할 수 없잖아요. không thể nào làm một mình đúng không ạ, 같이 하는 겁니다. mà làm cùng nhau ạ. 그래서 이 그물을 같이 끌어올릴 수 있는 협력할 수 있는 그런 사람들이 제자의 요건이 되는 거죠. Những người mà có thể hiệp lực cùng nhau kéo lưới lên là những người có điều kiện để trở thành môn đồ của Chúa. 예, 그리고 여기 버려두는 게 있죠. 버려두는 게. Và có cái mà những người này đã vứt bỏ lại đúng không ạ? 20절에 Câu 20, 22절에 câu 22. 예, 버려두고 예수님을 쫓는 그런 제자들의 모습을 볼 수 Chúng 있습니다. ta có thể thấy hình ảnh các môn đồ đã bỏ lại những cái của mình để đi theo Đức Chúa Giêsu ạ. 이 제자라는 것은 정말 무엇이 중요한지를 아는 사람. Môn đồ là những người biết được cái gì mới là cái điều thực sự quan trọng ạ. 정말 중요한 게 무엇일까? Họ biết được cái gì thực sự quan trọng ạ. 예, 그 중요한 것을 위해서 중요하지 않는 것을 과감하게 버릴 수 있는 그 사람이 제자가 될 수 있는 겁니다. Người mà có thể biết được cái gì thực sự quan trọng và bỏ đi cái không quan trọng mấy để lấy cái thực sự quan trọng một cách quả cảm như thế kia mới có thể trở thành môn đồ ạ. 예. 그래서 이 성실한 Người siêng năng, 사람이 우리가 돼야 됩니다. chúng ta phải trở thành người siêng năng ạ. 우리 마태복음 9장도 한번 보실까요? Chúng ta cùng mở sách Ma-thi-ơ đoạn 9 nữa ạ. 마태복음 9장 Ma-thi-ơ đoạn 9 ạ. 9절입니다. Đoạn 9 câu 9 ạ.
예수께서 거기서 떠나 지나가시다가 마테라 하는 사람이 세간에 앉은 것을 보시고 이르시되 나를 좇으라 하시니 일어나 좇으니라. Rời nơi ấy, Đức Chúa Giêsu thấy một người tên là Ma-thi-ơ đang ngồi tại phòng thuế. Ngài phán với ông, hãy theo ta. Ma-thi-ơ đứng dậy và đi theo Ngài. 예, 이 마테라는 사람이 마태복음을 기록한 주님의 사도죠. Ma-thi-ơ chính là người đã ghi chép sách Ma-thi-ơ và là sứ đồ của Đức Chúa Giêsu ạ. 이 마태도 집에서 쉬다가 부름 받은 게 아니고요. Không phải là Ma-thi-ơ đang ngồi nghỉ ở nhà và được kêu gọi lúc đó đâu ạ. 예, 세관에 앉아서 열심히 일을 했습니다. Mà ông đang làm việc rất chăm chỉ ở quầy thuế ạ. 예, 그래서 하나님은요 성실한 사람을 부르십니다. Đức Chúa Trời là đấng kêu gọi người siêng năng ạ. 그런데 이 성경을 잘 살펴보면은 Nhưng nếu như chúng ta nhìn kỹ ở trong Kinh Thánh ạ, 많은 선지자들이 나오잖아요. ở trong đó cũng có nói đến nhiều nhà tiên tri đúng không ạ? 예, 구약에서도. Ở trong Cựu Ước cũng có. 근데 하나같이 일하다가 부름 받은 사람 많아요. Nhưng mà có rất nhiều người đều là được kêu gọi lúc mà siêng năng ạ, đang làm việc ạ. 엘리사를 부르실 때는 엘리사가 소를 몰고 밭을 갈고 있었습니다. Lúc mà Chúa kêu gọi Elise ạ, thì là lúc mà ông đang cầm bò để đi cày đúng không ạ? 아모스 아시죠? Mọi người 아모스. có biết Amos không ạ? 아모스는 뽕나무를 치며 양을 치는 사람이었습니다. Amos là người đã vác cây sung, dùng cây sung để chăn chiên đúng không ạ? 그 뽕나무를 배양하는 가운데 양을 치는 가운데 Ở trong lúc mà ông đang đi chăn chiên như vậy, 부름을 받았고요. ông đã nhận được sự kêu gọi à? 예, 모세도 마찬가지죠. Môi-se cũng vậy đúng không ạ? 미디안 광야로 도망갔을 때 Lúc mà ông chạy trốn vào trong hoang mạc Madian à? 여기서 장인 이드로의 양을 맡아서 열심히 양을 치고 있었습니다. Lúc đó thì ông đang chăn chiên rất chăm chỉ cho ông gia là Rê-chô đúng không ạ? 예, 그때 하나님의 음성이 떨기나무 가운데 이렇게 Lúc 나타났잖아요. đó Đức Chúa Trời đã hiện ra với một âm thanh ở trong giữa bụi gai đúng không ạ? 사도 바울은 Thế còn sứ 어떻습니까? đồ Phaolô thì như thế nào ạ? 사도 바울은 교회를 핍박하는데 앞장선 사람이죠. Phaolô là người đứng đầu trong phong trào bắt bớ những người tin Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 열심히 교회를 핍박하고 있을 때 Trong lúc mà Phaolô đang siêng năng chăm chỉ bắt bớ hội thánh 주님이 부르셨습니다. thì Chúa đã kêu gọi ông à? 자, 우리도 어떻게 하면 제자가 될 수 있을까? Làm thế nào để cho chúng ta có thể trở thành môn đồ đấy ạ? 예, 성실한 사람이 될 때, Khi mà mình trở thành một người siêng năng chăm chỉ ạ? 예, 이 신앙도 성실함이 필요하잖아요. Ở 그죠? trong đức tin thì cũng cần có sự siêng năng chăm chỉ đúng không ạ? 성실한 모습이 필요한 겁니다. Chúng ta cần có cái hình ảnh siêng năng và chăm chỉ ạ. 이 성실함은요 책임감이 있을 때 성실함이 그 발동이 될 수가 있죠. Khi mà mình có cái tính trách nhiệm ạ, thì cái bản năng, cái việc mà siêng năng của mình nó mới được phát huy mạnh hơn ạ. 예, 나에게 맡겨진 것을 잘 해내야 되겠다고 하는 그런 마음이잖아요. Đó là cái tính trách nhiệm, là cái tính mà mình muốn làm tốt, hoàn thành tốt cái nhiệm vụ, cái việc mà mình được giao cho ạ. 예, 가장이 그 가족들을 먹여 살리기 위해서 자기의 일을 성실하게 하지 않습니까? Chẳng phải là cái người đứng đầu trong gia đình sẽ siêng năng làm việc để có thể nuôi sống gia đình của mình hay sao ạ? 예. 그 책임감에서 비롯된 그 성실함이잖아요. Cái việc siêng năng là nó xuất phát điểm từ cái tính trách nhiệm ạ, 그죠? đúng không ạ? 그리고 우리 마음에도 Và trong lòng của chúng ta 이 거룩한 욕망이 있어야지 phải có một cái dục vọng thuần khiết ạ, 성실한 마음이 생기는 겁니다. thì mới nảy sinh cái lòng siêng năng được ạ. 이 세상의 사람들은 누가 성실하죠? Những người thế gian ai là người siêng năng đấy ạ? 목표가 분명한 사람이 성실하게 돼 Những 있잖아요. người nào có mục tiêu rõ ràng và cụ thể thì họ sẽ siêng năng ạ. 성공하겠다고 하는 마음이 분명한 사람이 Người mà có cái lòng rõ ràng là quyết tâm muốn thành công ạ, 그 성실한 모습으로 살아가게 됩니다. thì có thể sống với cái hình ảnh siêng năng ạ. 욕심이 없는 사람이 성실한 것을 보기 어렵죠. Người mà không có dục vọng ạ, thì rất khó để thấy được cái hình ảnh siêng năng của họ. 예. 보통 욕심이 있는 사람, Bình thường thì những người nào phải có tham vọng, có cái lòng tham à? 그 사람은 자기의 일을 성실하게 할 수밖에 없어요. Người đó không thể nào mà không làm việc một cách siêng năng trong công việc của mình được ạ. 제자들도 욕심이 있었습니다. Kể cả các môn đồ cũng có cái dục vọng à? 누가복음 9장 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Luca. 누가복음 Luca 9장 đoạn 9 à? (46절입니다) Câu 46 à?
제자 중에 누가 크냐 하는 변론이 일어나니 Các môn đồ tranh luận với nhau xem ai trong số họ là người cao trọng nhất. 예수님은 어린아이를 불러서 이 어린아이와 같이 되는 사람이 천국에서 큰 자가 될 것이다. 이렇게 Và 말씀하셨습니다. lúc đó Đức Chúa Giêsu đã gọi một con trẻ đến và nói rằng ai trở nên như con trẻ này thì sẽ trở thành người cao trọng nhất trong thiên đàng. 예. 제자들이 서로 다툰 거예요. Các môn đồ thì đã tranh cãi với nhau à? 누가 더 큰 사람인지. Ai sẽ là người cao trọng ở trong thiên đàng? 한 번 그런 게 아닙니다. Nhưng mà không phải chỉ có một lần họ làm như vậy đâu ạ. 누가복음 22장도 한번 Chúng ta 보세요. mở sách Luca đoạn 22 ạ. 누가복음 22장 Luca đoạn 22 ạ. 24절입니다. Câu 24 ạ. 또 저희 사이에 그중 누가 크냐 하는 다툼이 난지라. Các môn đồ lại tranh biện với nhau xem ai trong số họ sẽ là người lớn hơn hết. 누가 크냐? Ai lớn hơn? 예, 서로 싸웠습니다. Họ đã tranh cãi xem ai lớn hơn ạ. 제자들은요, 큰 사람이 되고 싶은 욕심이 있었던 거예요. Tức là các môn đồ cũng có cái dục vọng, cũng có cái tham vọng là mình trở thành người lớn ở trong thiên đàng ạ. 그래서 열심히 살았던 겁니다. Bởi vậy nên họ mới sống chăm chỉ ạ. 그런데 주님께서는 Nhưng mà Chúa 이것을 책망하지 않았습니다. đã không trách mắng điều này ạ. 예, 우리 부모님들이 아이들 싸우면 어떻게 합니까? Khi mà mình thấy các con của mình cãi nhau thì ba mẹ sẽ làm gì ạ? 싸우지 말라 그러잖아요. Ba mẹ sẽ nói là các con đừng có cãi nhau ạ. 그런데 싸우지 말라고 주님이 말씀하지 않았습니다. Nhưng ở đây Chúa không có nói rằng đừng có cãi nhau ạ. 예, 왜냐하면 이 욕심은 거룩한 욕심은 필요한 것이기 때문에 그렇습니다. Bởi vì là họ cần có cái lòng tham thuần khiết, thánh khiết này ạ. 욕심이 있는 사람이 Người mà có tham vọng ạ 성실하게 될 수 있어요. thì có thể trở nên siêng năng ạ. 누가 봉사를 성실하게 할까요? Ai có thể phục vụ một cách siêng năng đây ạ? 누가 봉사를 책임감 있게 하겠습니까? Ai có thể phục vụ một cách có trách nhiệm đây ạ? 예, 욕심이 있는 사람이 그렇습니다. Người mà có tham vọng. 예, 제자들은 천국에서 큰 사람이 되기를 원했어요. Các môn đồ đã muốn trở thành người cao trọng, người lớn ở trong thiên đàng ạ. 우리도 이 욕망이 있어야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải có cái dục vọng này ạ. 예, 열왕기하 13장에 보면요, Ở trong sách Các Vua 2 đoạn 13, 예, 거기에 엘리사가 죽기 전에 그런 내용이 기록돼 ở 있어요. trong đó có ghi chép cái cảnh trước khi mà Elise chết ạ. 그 당시 북이스라엘 왕이 요아스였습니다. 요아스. Vua Joach là vị vua của 요아스. 찾아볼까요? 왕 열왕기하. ở trong Các Vua 2 ạ. 열왕기하 Các Vua 2 13장 đoạn 13 14절입니다. câu 14 ạ. 열왕기하 13장 14절. Đoạn 13 câu 14 ạ. 엘리사가 죽을 병에 들매 이스라엘 왕 요아스가 저에게로 내려가서 그 얼굴에 눈물을 흘리며 가로되 내 아버지여 이스라엘의 병과 마병이여 하매. Elise lâm bệnh và do bệnh ấy ông phải qua đời. Trước đó Joach vua Israel xuống thăm ông, khóc trước mặt ông và kêu than: cha tôi ơi, chiến xa và kỵ binh của Israel. 이 북이스라엘 왕들은요, 뭐, 다 뭐. 하나같이 다 악한 왕이에요. Tất cả các vua của Bắc Israel đều là vua ác, gian ác cả. 하나님 앞에 바르게 산 왕이 하나도 없습니다. Không có một vị vua nào sống đúng đắn trước mặt Đức Chúa Trời 그런데 ạ. 이 요아스 왕은요, Nhưng mà vua Joach này ạ, 예, 그래도 dẫu vậy ạ, 이 누가 이스라엘을 지키는 사람인지를 알았습니다. ông vẫn biết rằng ai là người đang gìn giữ Israel ạ. 엘리사가 죽으면 이스라엘에 큰 문제가 생긴다는 것을 알았어요. Ông biết được rằng nếu như Elise chết ạ, thì Israel sẽ gặp phải vấn đề lớn ạ. 그래서 슬퍼했던 겁니다. Bởi vậy nên vua Joach đã buồn ạ. 병거와 마병이 없어지면 어떻게 해요? Nếu như mà không có chiến xa và bị kỵ binh thì sẽ thế nào ạ? 그러면 문제가 생기잖아요. Thì sẽ phát sinh vấn đề đúng không ạ? 이스라엘을 지키고 있는 사람이 누군지 알았던 겁니다. Tức là vua đã biết ai là người đang gìn giữ Israel ạ. 예. 이 당시는 이제 아람의 침공을 많이 받고 Thời điểm đó là thời điểm bị quân Aram chinh chiến rất nhiều ạ. 전쟁이 많았으니까요. Và bởi vì có nhiều chiến tranh xảy ra 엘리사가 이렇게 이야기합니다. nên Elise đã nói như thế này. 15절에 Câu 15. 엘리사가 저에게 이르되 활과 살을 취하소서. 활과 살들을 취하매. Elise nói với vua: xin vua lấy cung và tên ra đây. 16절 Câu 16. 이스라엘 왕에게 이르되 왕의 손으로 활을 잡으소서. Vua
Elise nói với vua Israel, vua hãy giương cung lên. 17절 Câu 17. 동편 창을 여소서 Hãy mở cửa sổ về hướng đông, 쏘소서. hãy bắn. 이 땅을 또 이렇게 치라고 그랬죠. Và sau đó là Elise nói với vua là hãy dùng cái này đập xuống đất, đúng không ạ? 그런데 19절에 Nhưng 보시면은 mà như ở câu 19 à, 하나님의 사람이 노하여 가로되 người của Đức Chúa Trời nổi giận với vua. 왕이 5, 6번을 칠 것이니이다. Nếu vua đã đập 5 hoặc 6 lần thì mới có thể đánh quân Aram cho đến khi tận diệt chúng. 예, 그리하였다면 왕이 아람을 진멸하도록 쳤으리이다. Đáng nhẽ phải như thế thì mới có thể đánh quân Aram cho đến khi tận diệt chúng. 예, 뭘 책망을 받았습니까? Vua Joach đã bị trách mắng điều gì đây ạ? 이 마음 요아스의 마음 속에요. Tức là cái này à? 거룩한 욕망이 없는 거예요. Là trong lòng của Joach lại không có cái tham vọng thánh khiết à? 아람 군대가 자꾸 이스라엘 쳐들어와서 괴롭히기 때문에 Vì quân đội Aram liên tục tấn công vào Israel và quấy rầy họ à? 아람은 원수거든요, 원수. Thì Aram đối với Israel là quân thù à? 그 마음속에 원수를 진멸하고자 하는 그런 마음이 있어야 되는데 Đáng nhẽ ra vua Joach phải có cái tấm lòng là muốn tận diệt kẻ thù của mình à? 그런 마음이 없는 거예요. Nhưng mà vua Joach lại không có điều này à? 그걸 책망하신 겁니다. Và Elise đang trách mắng điều này à? 북이스라엘 왕들은 다 악한 왕이에요. Các vua của Bắc Israel đều là vị vua xấu à? 선지자의 말을 잘 듣지 Họ 않습니다. không có lắng nghe lời của các nhà tiên tri tốt à? 선지자를 죽인 왕들도 Và 많아요. cũng có nhiều vị vua là giết các nhà tiên tri à? 요아스는요, Vua Joach này à? 선지자의 말을 잘 들었습니다. Đã lắng nghe lời của nhà tiên tri tốt à? 잘 들었잖아요. Đã lắng nghe tốt mà đúng không ạ? 다 듣잖아요. Ông đã đều làm theo những gì mà Elise nói à? 살들을 취하소서, Ông đã lấy cung tên lên, 활을 잡으소서, cầm mũi tên, 창을 여소서, mở cửa sổ 쏘소서, và bắn. 또 활을 취해서 땅을 Và sau đó là ông dùng mũi tên để đập xuống đất. 순종하는 왕이다고. Đây là một vị vua cũng vâng phục à? 그런데 Tuy nhiên à, 그걸로 부족한 거예요. ông lại thiếu một điều. 우리가 교회에 나오고 또 교회에서 우리가 하나님 말씀에 순종하고 그거 다 좋은 거죠. Cái việc mà chúng ta đến hội thánh và vâng phục lời của Đức Chúa Trời, những điều này đều là điều tốt à? 예, 그런데 Tuy 우리 nhiên ạ, 마음속에 열망이 있어야 됩니다. trong lòng của chúng ta phải có cái phải có cái tham vọng à? 원수를 미워하는 마음이 있어야 됩니다. Chúng ta phải có cái tấm lòng ghét bỏ kẻ thù à? 우리 원수가 누구예요? Kẻ thù của chúng ta là ai à? 예, 마귀잖아요. 마귀. Là ma quỷ đúng không ạ? 여러분 마귀가 존재합니다. Có tồn tại ma quỷ đấy à? 마귀는 우리 마음에도 존재할 수 있고요. Ma quỷ có thể tồn tại trong lòng của mình à? 이 마음 안에는 영이 있어요. Trong lòng của mình thì có linh à? 예. 근데 이 마음에 마귀도 들어올 수 있어요. Nhưng mà ma quỷ nó có thể đi vào trong lòng của mình à? 마귀가 생각을 넣어주기도 하고 Ma quỷ nó có thể gieo rắt suy nghĩ vào cho mình. 하나님의 말씀을 담을 수도 있습니다. Nhưng mà mình thì có thể để lời của Đức Chúa Trời trong lòng của mình à? 이 마음 속에는요 육신의 소욕도 존재하고 영의 욕구도 존재하거든요. Trong lòng của mình có thể có những tham muốn của thể xác, nhưng mà cũng có thể có những khao khát của thánh linh à? 그러니까 우리 싸우거든요 여기서. Hai cái này nó đánh nhau ở trong này à? 이 마음 속에 Ở trong lòng mình à? 거룩한 욕망이 들어가야 되는 겁니다. Mình phải để sao cho trong lòng mình có cái tham vọng thánh khiết à? 그 욕망이 언제 생깁니까? Cái tham vọng đó, cái dục vọng đó nó sẽ hình thành khi nào à? 구원받고 Khi mà mình nhận được sự cứu rỗi à? 구원받지 않은 가족들을 만날 때 Khi mà mình gặp những gia đình thành viên chưa nhận được sự cứu rỗi, 그런 욕망들이 올라와야 되는 거거든요. thì đáng nhẽ ra những cái dục vọng đó ở trong lòng mình nó phải trào dâng lên ạ. 야, 이 가족들 구원받아야 되는데 Gia đình mình phải nhận được sự cứu rỗi. 누가 전하겠습니까? Vậy thì ai lại truyền giao cho gia đình mình đây? 아까 성실은 책임감이 필요하다 했잖아요. Nãy như đã nói là chúng ta cần phải có tính trách nhiệm để 이게- có thể có tính siêng năng à? 이게 내 일이라고 생각이 들어야지만 성실하게 될 수 있어요. Mình phải nghĩ rằng đây nó là việc của mình thì mình mới siêng năng được à? 가족들에게 복음을 전하는 일을 Trong việc truyền giao tin lành cho gia đình à? 예, 그거는 하나님이 우리에게 맡기신 겁니다. Đó là việc mà Đức Chúa Trời giao phó cho chúng ta. 자기 가족을 돌아보지 않는 자는 불신자보다 악하다라고 했습니다. Trong Kinh Thánh đã nói người nào không xem xét đến bà con lân cận của mình thì còn ác hơn cả kẻ không tin đúng không ạ? 왜냐하면 그 가족들은 나에게 하나님 맡겨주신 사람들이기 때문에 그래요. Bởi vì những thành viên gia đình đó là những linh hồn mà Đức Chúa Trời giao phó cho mình ạ. 예, 그분들에게 복음을 전하기를 열망해야 됩니다. Mình cần phải có cái dục vọng là truyền giao tin lành cho những người đó ạ. 예, 그게 소원이 돼야 됩니다. Đó nó phải trở thành ước muốn của mình ạ. 마음속에 사무쳐야 됩니다. 사무쳐.
사무치다. 마음에 너무 그것이 소원이 돼서 Mình cần phải khao khát điều đó ở trong tấm lòng ạ. 예, 예, 그런 마음이 있어야 되지 않겠습니까? Chẳng phải là mình cần phải có cái tấm lòng như vậy hay sao ạ? 예, 그런 마음이 있는 사람은 성공하게 될 Người 겁니다. mà có tấm lòng như vậy thì có thể thành công ạ. 그런 마음이 있어야만 Phải có tấm lòng 전도에 như vậy 성실하게 될 겁니다. thì chúng ta mới có thể siêng năng trong việc truyền giảng ạ. 그러지 않겠어요? Chẳng phải như vậy sao ạ? 시편 Chúng ta cùng mở Thi Thiên ạ. 78편입니다. Đoạn 78 ạ. 시편 78편 Thi Thiên đoạn 78 ạ. 72절입니다. Câu 72 ạ. 이에 저가 그 마음의 성실함으로 기르고 그 손의 공교함으로 지도하였도다. Ông chăn giữ họ với lòng liêm chính, dắt dẫn họ bằng đôi tay khéo léo. 다윗을 말하는 거예요. Đây là David nói à? 다윗은 하나님 앞에 성실한 사람이었죠. David là người siêng năng trước mặt Đức Trời đúng không ạ? 다윗이 아버지가 맡긴 그 양을요 성실하게 치지 않습니까? Chẳng phải là David đã siêng năng trong việc chăn giữ bầy chiên mà cha giao cho mình à? 예, 철저하게 그 맡겨진 일을 했습니다. Ông đã làm một cách triệt để trong việc mà mình được 네. giao à? 그래서 이 다윗은요 양을 치면서 그 성실한 그런 마음을 키워갔던 것 같아요. Có lẽ rằng David đã nuôi dưỡng lòng siêng năng trong việc khi mà nuôi chăn giữ chiên à? 그래서 하나님이 우리에게 맡겨 주신 그 일을 정말 철저하게 충성되게 할 때 Bởi vậy nên là khi mà chúng ta làm một cách triệt để trung tín ở trong công việc mà Đức Trời giao phó cho chúng ta 우리가 그 성실함을 배워갈 수 있잖아요. thì chúng ta có thể học được cái tính siêng năng à? 여기 72절에는 마음의 성실함이라고 했습니다. Ở trong câu 72 tiếng Hàn có nói là tấm lòng siêng năng à? 마음의 성실함. Tấm lòng siêng năng à? 성실함은 마음에서부터 나와야 돼요. Tức là sự siêng năng nó phải đến từ tấm lòng à? 겉으로 나오는 것도 이 성실함의 부분이지만 Mặc dù cái bày tỏ ra bên ngoài nó cũng là một phần bao gồm ở trong sự siêng năng ạ. 마음 관리 잘해야 됩니다. 마음 Nhưng mà 관리. mình phải quản lý tấm lòng tốt à? 마귀는 Ma quỷ 우리 마음을 노리고 있습니다. đang chơi đùa với tấm lòng của chúng ta. 이 사람의 삶 속에서 가장 중요한 게 마음이거든요. Cái quan trọng nhất ở trong đời sống của một con người đó chính là tấm lòng ạ. 마음이 정말 중요해요. Tấm lòng rất quan trọng ạ. 마음은 사람의 허리와도 같은 부분입니다. Tấm lòng nó giống như là thắt lưng của con người ạ. 허리 아시죠, 허리? Mọi người có biết cái phần thắt lưng này không ạ? 참, 이 허리가요. Cái lưng này ạ. 허리가 이렇게 뼈가 척추뼈가 있잖아요. Ở lưng của chúng ta thì nó được đỡ bằng cái cột sống đúng không ạ? 이 허리가 상체를 다 지탱하고 있습니다. Hiện tại thì cái cột sống này của chúng ta nó đang đỡ cả thân trên của chúng ta. 그러니까 허리가 망가지면은 일어나지 못하는 거예요. Nếu như mà chúng ta bị hỏng cái phần xương sống thì không có thể nào mà ngồi dậy được ạ. 예. 근데 이 마음은 허리와도 같아서 Nhưng mà tấm lòng của chúng ta thì giống như phần lưng ạ. 우리 마음을 청결하게 하는 게 필요합니다. Nên là chúng ta cần phải giữ cho lòng thánh khiết ạ. 항상 죄는 Tội lỗi 마음으로부터 시작되죠. luôn xuất phát từ tấm lòng mà ra. 예. 마음에 죄의 소욕이 들어오고 Những cái dục vọng, những cái tội lỗi đi vào trong tấm lòng. 마음의 작은 문제들이 시작이 되면서 Những cái vấn đề nhỏ nó cứ bắt đầu len lỏi từ trong tấm lòng ra. 그게 이제 커지는 거예요. Và rồi sau đó là nó dần lớn lên ạ. 그래서 마음을 성실하게 하라는 건 Bởi vậy nên cái việc mình cần quản lý tấm lòng của mình một cách siêng năng. 우리가 마음부터 관리하는 것이 필요합니다. Mình cần phải quản lý từ tấm lòng của mình đã. 마음에 있는 것은요. Nhưng 많은 cái 사람들이 쉽게 허용합니다. nhiều người thì lại dễ dàng cho phép những cái khác đi vào trong tấm lòng ạ. 왜냐하면 마음에 있는 거는 보이지 않잖아요. Và rất là dễ dàng cho phép những cái đó ở đấy ạ. Bởi vì những cái trong tấm lòng thì mình không thấy được ạ. 마음에 나쁜 생각이 있어도 Cho dù trong lòng có suy nghĩ xấu 보이지 않으니까 nhưng mà vì không thấy được ạ. 그걸 그냥 놔두죠. Nên là cứ kệ nó ở đấy ạ. 예, 그러면 거기서 문제가 생기는 거예요. Nhưng mà từ đó thì trong lòng bắt đầu phát sinh vấn đề ạ. 예, 욕심이 잉태한즉 죄를 낳고 죄가 장성한즉 사망을 낳느니라. Vì lòng tham sinh ra tội lỗi, khi tội lỗi đã trưởng thành thì sinh ra sự chết. 예, 욕심이 어디서부터 시작돼요? Lòng tham 마음부터 bắt đầu từ đâu? Từ tấm lòng ạ. 미움이 잉태한즉 죄를 낳고 Khi mà mình mang theo lòng ghét bỏ thì sẽ sinh ra tội lỗi đúng không ạ? 탐심이 잉태한즉 죄를 낳는 겁니다. Khi mà mình mang theo lòng tham thì nó sinh ra tội lỗi à? 마음으로부터 시작되는 거예요. Nó bắt đầu từ tấm lòng mà ra.
그래서 이 마음의 문제가 있을 때 빨리 해결해야 돼요. Nên khi mà mình có vấn đề trong tấm lòng thì phải giải quyết nhanh ạ. 모든 병은요. 시작할 때 치료를 잘하면 Mọi loại bệnh ạ. 고치기가 쉽습니다. Mọi loại bệnh khi mà mới được hình thành mà mình trị liệu tốt luôn thì nó sẽ rất dễ trong việc trị liệu 그렇죠? Đúng không ạ? 예. 그런데 놔두면 Nhưng mà nếu mình cứ để im cho nó ở đấy 문제가 sau 커지거든요. này vấn đề nó sẽ nặng hơn đúng 우리 không ạ? 마음도 마찬가지예요. Tấm lòng của chúng ta cũng vậy 부지런하다는 것, 성실하다는 것은 마음을 잘 관리한다 이 말이에요. Siêng năng chăm chỉ có nghĩa là chúng ta cần phải quản lý tấm lòng của mình thật tốt 나쁜 것이 들어오지 않도록 để có những cái xấu nó không đi vào 하나님께 교제함으로 관리하는 것이고 Và dùng sự thông công với Đức Chúa Trời để quản lý nó 그리고 필요한 마음이 우리 안에 자랄 수 있도록 그렇게 관리해야 되겠죠. Chúng ta cần phải quản lý để cho cái tấm lòng tốt cần phải lớn lên ở trong tấm lòng của chúng ta. 예. 그래서 교회 안에서 일꾼을 세울 때는 이 마음이 중요하지 않습니까? Khi mà xây dựng người làm công ở trong hội thánh thì quan trọng là tấm lòng 그 좋은 마음이 있는 사람, Người mà có tấm lòng tốt 하나님 앞에 쓰임 받기 원하는 사람, Người mà muốn nhận được sự sử dụng trước mặt Đức Chúa Trời. 그 마음이 중요하잖아요. Quan trọng là tấm lòng đó. 그리고 72절에 보시면은 Và trong câu 72 뒷부분에 phần phía sau, 그 손에 공교함으로 지도하였도다. dắt dẫn họ bằng đôi tay khéo léo. 그 마음만 있어서 되는 건 아니죠. Không phải chỉ có tấm lòng thôi là được 손에 공교함이라는 것은 Cái đôi tay khéo léo 이 숙달된 능숙한 사람이다, 능력을 말하는 거예요. là nói về cái người mà quen thuộc, cái người mà quen tay rồi là một người mà có năng lực 마음만 있어서 되는 거 Không 아니고요. phải chỉ có tấm lòng không là được 마음대로 살아야 돼요. Mà mình phải sống theo như tấm lòng 실제 성실함을 나타내 보여야 됩니다. Tức là phải cho thấy được cái sự siêng năng của mình ra bên ngoài để người khác thấy được 작은 일에 신중한 충성된 사람이 돼야 되는 거예요. Mình phải trở thành một cái người siêng năng trung tín ở trong một việc nhỏ 우리 지난 수요 말씀 때 Bài giảng thứ tư lần trước mà chúng ta được nghe 노진구 목사님께서 기둥에 관련된 기둥에 대한 말씀을 해주셨는데요. Mục sư Đô Chính Cu có chia sẻ về cột trụ đúng không ạ? 우리가 다 기둥처럼 돼야 되잖아요. Chúng ta đều phải trở nên giống như cột trụ đúng không ạ? 초대교회에도 기둥같이 여기는 사람들이 있었습니다. Ở trong hội thánh đời đầu cũng đã có những người đóng vai trò giống như cột trụ 하나님의 교회는 하나님의 집이다 이렇게 말씀하셨는데 Hội thánh của Đức Chúa Trời chính là nhà của Đức Chúa Trời. 집에는 이제 기둥이 있어야 되잖아요. Trong nhà thì cần có cột trụ đúng không ạ? 뭐 여기는 작은 집이니까 Ở đây thì là một cái nhà nhỏ 기둥이 적게 필요하지만 có thể cần ít cột trụ thôi 어떤 건물은요 Nhưng mà cũng có những tòa nhà 수천 명이 들어가는 건물도 있어요. là có cái tòa nhà là hàng nghìn người đi vào đấy 그런 데는 큰 기둥이 많이 필요하겠죠. Và những cái cột trụ và những cái nhà đó thì cần phải có những cột trụ lớn mà nhiều đúng không ạ? 우리 모두가 기둥이 될 수 있잖아요. Tất cả chúng ta cũng đều có thể trở thành cột trụ 그리고 자기가 잘하는 것이 있는데 Và bản thân sẽ có cái mặt mà mình làm tốt 그것을 개발해 나가는 것이 필요하죠. Mình cần phải phát triển triển khai nó ra. 우리 모두는 강점이 있고 약점이 있습니다. Tất cả chúng ta ai cũng có điểm mạnh, điểm yếu 그렇죠? Đúng không ạ? 그 강점을 내가 잘 발견해 가지고 Chúng ta phải tìm hiểu rõ kỹ đúng cái điểm mạnh của chúng ta 그것을 개발하는 것이 필요합니다. và 개발. cần làm phát triển nó lên 사람을 잘 챙기는 사람도 있고요. Cũng có người là chăm sóc có cái ân tứ trong việc chăm sóc người khác 또 전도를 잘 하시는 분도 있습니다. Cũng có người truyền giảng giỏi 또 봉사를 잘 하시는 분도 Cũng 있고요. có người phục vụ tốt 이 사람들의 마음을 잘 살피는 사람도 있고 Cũng có người là biết nắm rõ tâm lý của mọi người 어떤 사람은 용서를 잘하는 사람도 Có 있어요. người thì dễ tha thứ 긍정적인 사람도 Có 있고 người thì tích cực 그 좋은 면이잖아요. Đấy là những cái mặt tốt đúng không ạ? 그런 모든 것들이 교회 안에서 좋게 쓰임 받을 수 있거든요. Và tất cả những cái mặt đó của chúng ta đều có thể được sử dụng một cách thật tốt ở trong hội thánh 우리는 점점 성장해가는 중입니다. Chúng ta đang ở trong cái quá trình dần trưởng thành lên 그래서 좋은 점은 계속 발견하고 발전시키고 Những cái điểm tốt thì chúng ta cần phải phát hiện ra, tìm ra nó và cần làm phát triển nó 교회 안에서 나의 단점도 발견이 되잖아요. Và khi mà mình cũng có thể phát hiện ra những cái điểm yếu của mình ở trong hội thánh đúng không ạ? 그럼 그거 고치는 거예요. 계속 고치는. Những cái đó thì mình cứ sửa đổi 그래서 우리는 점점 성장할 수 있습니다. Nhờ đó mà chúng ta có thể dần trưởng thành lên được 우리가 다 기둥이 돼야 되잖아요. Tất cả chúng ta thì đều phải trở thành cột trụ đúng không ạ? 10,000명 중에 1등 하는 것은 좀 어려울 겁니다. Cái việc mà đứng thứ nhất trong số 10.000 người đó là điều khó
그런데 100명 중에 1등 하는 것은 해볼 만하지 않을까요? Nhưng mà việc mà đứng nhất trong số 100 người thì chẳng phải là cũng đáng để là thử đúng không ạ? 우리 여기 100명도 안 되는 것 같은데. Chúng ta ngồi ở đây thì cũng chưa được đến 100 người à? 그죠? Đúng không ạ? 여기서 내가 1등 할 수 있는 게 뭐가 있을까? Có cái gì là để mình có thể trở thành người đứng nhất trong số những người ở đây không ạ? 내가 주님을 가장 사랑하는 사람이 돼야 되겠다. À, mình phải trở thành người yêu thương Chúa nhất mới được. 주일날 내가 가장 일찍 오는 사람이 돼야 되겠다. Hay là mình phải trở thành người đến hội thánh sớm nhất vào ngày Chủ nhật mới được. 내가 성경을 가장 많이 읽는 사람이 돼야 되겠다. Hay là mình phải trở thành một người đọc nhiều sách kinh thánh nhất mới được. 기도하는 시간이 가장 많은 사람이 돼야 되겠다. Mình phải trở thành một cái người mà có thời gian cầu nguyện nhiều nhất mới được. 그럴 수 있잖아요. Trong số những cái đó cũng có thể là mình sẽ làm được giỏi một cái nhất đúng không ạ? 예, 100명 중에서 내가 어떠한 일에 가장 뛰어난 사람이 될 수 있잖아요. Trong số 100 người, mình có thể trở thành một người vượt trội ở trong một mảng nhất trong số 100 người đúng không ạ? 그게 좋지 않겠습니까? Cái đó chẳng phải là điều tốt hay sao ạ? 그런 욕망, Mình phải có cái dục vọng đó 그런 욕망이 있어야 성실한 사람이 될 수 있는 거예요. thì mình mới có thể trở thành một người siêng năng được ạ. 그런 게 필요합니다. Mình cần có điều đó ạ. 그래서 우리가 이 사회에서 하고 있는 일도 성실하게 해야 되겠죠. Ở trong những công việc của xã hội thì mình cũng cần phải siêng năng nữa đúng không ạ? 또 성경에도 육신의 상전에게 순종하라고 했습니다. Ở trong kinh thánh đã cũng đã nói rằng là phải vâng phục người cấp trên về mặt thể xác đúng không ạ? 눈가림만 하지 말고 Đừng làm như làm cho người ta 죽게 하듯 하라고 했습니다. mà hãy làm như làm cho Chúa. 그러니까 성실하게 하라는 얘기예요. Tức là hãy làm một cách siêng năng ạ. 또 우리가 교회에 참석하는데도 성실함 필요하죠. Kể cả trong việc chúng ta tham gia đến ở hội thánh cũng cần phải có sự siêng năng đến à. 네, 했다 안 했다 하는 것은 쉬운 거죠. Cái việc làm rồi không làm rồi làm rồi không làm thì nó dễ à. 그런데 꾸준하게 하는 것은 어렵잖아요. Nhưng mà cái việc mà để chúng ta làm một cách đều đặn thì đó là điều khó à. 평안할 때는 교제 나오는 게 쉬워요. Lúc mà bình an không có việc gì thì dễ đến thông công được ạ. 그런데 마음이 불편할 때는 Nhưng mà lúc mà trong lòng cảm thấy khó chịu à 교제 나오는 게 어렵습니다. thì khó mà để đến thông công à. 바쁘고 Khi nào mà bận à. 또 여러 가지 그 가정이나 사회적으로 어려움이 있을 때는 교제 có 나오는 khó 게 khăn. 어렵습니다. Có khó khăn trong gia đình hay ngoài xã hội thì rất khó để đến thông công à. 그런데 꾸준하게 하는 게 성실한 거거든요. Nhưng mà cái việc mà mình cứ làm đều đặn đó là sự siêng năng ạ. 꾸준하게 교제 나올 때 성장할 수 있어요. Mình cứ đến thông công một cách đều đặn thì có thể trưởng thành được ạ. 또 성경을 읽는데도 Và trong việc đọc kinh thánh, 전도하는데도 trong việc truyền giảng, 우리가 성실함 필요합니다. chúng ta cũng cần có sự siêng năng ạ. 누가복음 6장 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Luca đoạn 6 ạ. 누가복음 6장 Luca đoạn 6 ạ. 누가복음 6장 Luca đoạn 6 ạ. 38절입니다. Câu 38 ạ. 주라 그리하면 너희에게 줄 것이니 곧 후이되어 누르고 흔들어 넘치도록 하여 너희에게 안겨주리라. 너희의 헤아리는 그 헤아림으로 너희도 헤아림을 도로 받을 것이니라. Hãy cho các con sẽ được cho lại. Người ta sẽ lấy đấu lớn đong đầy, nhận xuống, lắc cho đến khi đầy tràn, rồi đổ vào vạt áo các con. Vì các con lường cho người ta mực nào, thì các con sẽ nhận lại mực ấy. 우리는 모든 것을 헤아리면 살아가죠. Chúng ta cần phải lường trước trong mọi việc mà sống. 어떤 게 중요한 일인지 Nhưng trong số đó cái gì là cái quan trọng hả? 또 덜 중요한 일도 구분하고 Và cái gì là ít quan trọng hơn thì chúng ta phải phân biệt ra. 그런데 하나님도 우리를 헤아린다고 했습니다. Nhưng Đức Chúa Trời cũng lường cho chúng ta. 우리가 헤아리는 그 헤아림으로 Bởi chúng ta lường mực nào 나도 하나님으로부터 헤아림을 받는 거예요. thì mình cũng được Đức Chúa Trời lường cho mực ấy ạ. 하나님을 얼마나 중요하게 생각하느냐. Mình xem Đức Chúa Trời là quan trọng dường nào. 하나님은요 그 모습을 보십니다. Thì Đức Chúa Trời sẽ nhìn vào hình ảnh đó à? 작은 일에도 Kể cả trong việc nhỏ à? 우리가 정말 중요하게 하나님의 일이기 때문에 중요하다라고 생각할 수 있습니다. Chúng ta có thể xem việc đó là việc quan trọng nếu như đó là việc liên quan đến Chúa à? 그게 모든 것을 헤아리는
정도를 말하는 거예요. Ở đây là nói về việc là mình phải lường về mức độ trong mọi việc ạ. 크게 헤아리는 사람에게 Đối với những người nào mà lường mực lớn 하나님은 큰 헤아림을 돌려주십니다. thì Đức Chúa Trời sẽ lường lại cho người đấy nhận lại mực lớn từng ấy 네가 작은 일에 충성하였으니 Vì 잘하였도다. con đã trung tín trong việc rất nhỏ nên đó là điều làm tốt. 왜 작은 일에 충성할까요? Tại vì sao lại trung tín ở trong việc nhỏ 원래 작은 일에는 충성을 하는 게 아니에요. Vốn dĩ không phải là trung tín ở trong việc nhỏ 작은 일에 뭐 충성을 합니까? Việc nhỏ thì cần gì phải trung tín 그런데 그 사람은 Nhưng mà người đó 작은 일에 충성한 그 사람은 người mà trung tín ở trong việc nhỏ 작은 일을 크게 헤아린 거예요. là người mà lường cái việc đó, đo lường việc đó là việc lớn 그러니까 하나님도 그 사람을 크게 헤아리는 겁니다. Vì thế nên Đức Chúa Trời cũng đo lường cho người đó lớn 하나님의 일은 큰 거잖아요. 그죠? Công việc của Đức Chúa Trời là lớn đúng không 작지 않습니다. Không có nhỏ đâu 우리가 작다고 생각하면 작은 거예요. Chúng ta mà xem nó là nhỏ thì nó là nhỏ 그러나 크게 여길 때 Tuy nhiên khi mà chúng ta xem việc đó là việc lớn 우리도 큰 헤아림을 받게 될 겁니다. thì chúng ta cũng sẽ nhận được sự đo lường lớn 다시 마태복음 4장을 Chúng ta 보겠습니다. cùng mở lại sách Ma-thi đoạn 4 마태복음 4장 Ma-thi đoạn 4 20절입니다. câu 20 20절. 저희가 곧 그물을 버려두고 예수를 좇으니라. Họ lập tức bỏ lưới đi theo Ngài 22절에 Câu 22 저희가 곧 배와 부친을 버려두고 예수를 좇으니라. Hai người liền rời thuyền và cha mình mà theo Ngài 예. 그리스도의 제자는 Môn đồ của Đấng Christ 무엇이 가장 중요한지를 아는 là 사람들이거든요. người biết điều gì là quan trọng nhất 예, 그물이 없으면 Nếu như không có lưới 어떻게 먹고 삽니까? thì làm sao mà kiếm sống được 배가 없으면 어떻게 먹고 살아요? Nếu không có thuyền thì làm sao mà kiếm sống được 가족을 버릴 수 없지 않습니까? Và như vậy thì không có thể và với lại cần gia đình nữa đúng không ạ? 예, 그런데 Thế nhưng 여기서 주님이 말씀하고 싶은 것은 điều mà Chúa muốn nói ở đây 더 중요한 것이 있다라는 거예요. đó là có cái còn quan trọng hơn 먹고 사는 문제보다 더 중요한 일이 있다. Có vấn đề còn quan trọng hơn kiếm ăn kiếm sống 또 육신의 혈육의 정보다도 더 중요한 일이 있다라는 거예요. Và có việc còn quan trọng hơn là cái dòng máu chung của thể xác 근데 하나님은요, 이 효를 중요하게 여기는 분이시거든요. Đức Chúa Trời là đấng xem trọng chữ hiếu 10계명에 인간에게 주신 가장 큰 계명이 부모를 공경하라예요. Trong 10 điều răn thì điều răn lớn nhất mà Đức Chúa Trời ban cho con người cần gìn giữ với con người đó chính là hiếu kính cha mẹ. 예. 그리고 뭐 효도하지 않는 자녀들은 저주받는다는 말씀들이 많이 기록돼 Và cũng 있거든요. có nhiều lời kinh thánh nói rằng là nếu như mà không hiếu thảo thì sẽ bị rủa xả đúng không ạ? 그러니까 이 말씀은요, 부친을 버리라는 말이 절대 아닙니다. Nên là lời cái này không phải ý nói rằng bỏ đi cha của mình 그리고 뭐 다 가정을 뒤로 하고 주님의 일에 그 열심 내라 이런 말도 아니죠. Và cũng không phải ý rằng là hãy bỏ lại những cái việc của gia đình ra đằng sau rồi chỉ làm công việc của Đức Chúa Trời thôi. 근데 부모를 공경하는 것도 주님의 일이거든요. Cái việc mà hiếu kính cha mẹ cũng là công việc của Chúa. 근데 이 말은요, Câu này có nghĩa là gì ạ? 그보다 더 중요한 게 있다라는 것을 강조한 말이에요. Đang nhấn mạnh cho chúng ta biết được rằng có việc còn quan trọng hơn cả việc này 생업보다 중요한 게 뭐가 있겠어요? Có cái gì còn quan trọng hơn là kiếm kế sinh nhai 예? 여러분 직장을 버릴 수가 있겠어요? Mọi người có thể làm bỏ công việc của mình không ạ? 여러분 가족을 버릴 수가 있겠어요? Mọi người có thể bỏ gia đình của mình 그건 không ạ? 말이 안 되는 거예요. Đó là điều phi lý 그거 있을 수가 없는 Đó là 일이라고. chuyện không thể xảy ra. 그런데 성경은요, 그거보다 더 중요한 일이 있다고 Thế nhưng mà 말씀하십니다. trong Kinh Thánh muốn nói cho chúng ta biết là còn có việc quan trọng hơn cả thế 예, 있습니다. Có đấy 그건 하나님과 관련된 일입니다. Đó là việc liên quan với Đức Chúa Trời 그건 영혼을 건지는 일입니다. Đó là việc cứu vớt linh hồn 그리스도를 따라가는 사람은 이런 마음을 가져야 된다는 Người mà 거죠. đi theo Đấng Christ thì cần phải đem theo tấm lòng như này đúng không ạ? 정말 중요한 게 무엇인지 Đó là phải xem cái gì là điều thực sự quan trọng nhất. 아는 사람. Là người phải biết điều 더 đó. 중요한 것을 위해서 덜 중요한 것을 버릴 수 있는 사람. Là người có thể sẵn sàng bỏ đi cái ít quan trọng hơn để nắm lấy cái điều quan trọng 짐 엘리엇 아시죠? Mọi người biết Jim Elliot không ạ? 그 에콰도르의 아마존에서 전도했던 사람이에요. Jim Elliot là người đã truyền giảng ở Amazon ở khu vực Ecuador 예,
젊은 나이에 죽었습니다. Ông đã chết vào lúc còn rất trẻ. 20대 후반에 전도하다가 죽었습니다. Ông đã chết vào cuối độ tuổi 20 sau khi truyền giảng ạ. 근데 그가 했던 유명한 말 중에 Một trong những câu nổi tiếng mà ông đã nói 영원한 것을 위해서 영원하지 않은 것을 버리는 사람은 절대 바보가 아니다. người mà bỏ đi cái không đời đời để lấy cái đời đời tuyệt đối không phải là kẻ ngốc. 예. 그 엘리엇이 죽었을 때요. Khi mà Eliot chết 영국에 이렇게 신문이 났습니다. ở trên bài báo của Anh đã đăng tin 이 얼마나 낭비인가. đây là một sự lãng phí biết bao. 젊은 청년이 Một thanh niên trẻ 예, 밀림에서 죽었으니 얼마나 đã chết ở 낭비인가. trong rừng rậm, đây là điều đáng tiếc biết bao. 그 신문을 보고 Và khi mà đọc được bài báo đó, 엘리엇의 아내가 vợ của Eliot 이것은 절대 낭비가 아니라고 이야기했습니다. có khẳng định rằng đây tuyệt đối không phải là sự lãng phí. 그것은 낭비가 아니죠. Đó không phải là lãng phí 영원한 것을 모르면 낭비일 수 있어요. Nếu như không biết cái đời đời thì có thể là lãng phí 근데 영원한 것이 있다는 거예요. nhưng vì có cái đời đời 더 중요한 것이 있습니다. có cái quan trọng hơn 출애굽기 4장을 보시죠. Chúng ta cùng mở Xuất Ai Cập ký đoạn 4 출애굽기 Xuất Ai Cập ký đoạn 4 4장입니다. Đoạn 4. 출애굽기 4장 2절. Xuất Ai Cập ký đoạn 4 câu 2. 여호와께서 그에게 이르시되 내 손에 있는 것이 무엇이냐? 그가 가로되 지팡이니이다. Đức Giê-hô-va hỏi, con đang cầm vật gì trong tay? Môi-se thưa, một cây gậy. 여호와께서 가라사대 그것을 땅에 던지라. 곧 땅에 던지니 그것이 뱀이 된지라. 모세가 뱀 앞에서 피하매. Chúa phán, hãy ném nó xuống đất đi. Ông ném cây gậy xuống đất và cây gậy biến thành một con rắn. Môi-se chạy trốn con rắn. 예, 모세가 하나님의 부르심을 받을 때 Khi mà Môi-se được Đức Trời kêu gọi 예, 신발을 벗고 thì Môi-se đã cởi giày dép của mình 지팡이를 던졌습니다. và sau đó ném cây gậy 이 이적은 무엇을 가리키죠? Cái dấu lạ này là chỉ về việc gì 이 지팡이는요 양을 치는 도구였어요. Cây gậy là cái đạo cụ để chăn chiên 예. 목자라고 하는 신분을 가리키는 겁니다. Tức là chỉ về thân phận là một mục đồng 예. 그러니까 이 지팡이는 신분과 재산 이런 것들을 가리키는 거죠. Nên là cái cây gậy này vừa chỉ về nghề nghiệp và vừa chỉ về tài sản 예. 그걸 던졌다는 거예요. Ông đã ném cây gậy này xuống đất 예. 5절. Câu 5. 죄송합니다. 3장 5절. Đoạn 3 câu 5 3장 5절. Đoạn 3 câu 5. 하나님이 가라사대 이리로 가까이 하지 말라. 너의 선 곳은 거룩한 땅이니 내 발에서 신을 벗으라. Đức Chúa Trời phán, đừng đến gần, hãy cởi dép khỏi chân con, vì chỗ con đang đứng là đất thánh. 신을 벗었습니다. Môi-se đã cởi dép ra. 신은 땅을 딛고 있는 부분이잖아요. Dép là nơi mà chạm với lại, tiếp xúc với lại đất đúng không ạ? 예. 그 중동의 거리는 이제 흙밭이죠, 흙밭, 흙길. Ở bên Trung Đông thì chủ yếu người ta đi đường đất 그러니까 먼지가 많고요. nên nó rất là bụi 항상 더러워지는 게 발입니다. Nên là cái mà bẩn nhất trên cơ thể luôn luôn là 그래서 đôi bàn chân 예수님께서 목욕한 자는 발밖에 씻을 곳이 없다고 말씀하셨잖아요. Bởi vậy nên Đức Chúa Giêsu đã nói rằng ai đã tắm rửa rồi thì chỉ cần rửa chân nữa thôi đúng không ạ? 근데 이 더러운 곳. Nơi bẩn như vậy. 신도 아주 더러웠을 거예요. Dép thì có lẽ cũng rất là bẩn 더러운 것을 벗어야 되는 거예요. Và cái bẩn đó cần phải được cởi bỏ, lột bỏ ra. 세상과 구별되는 것을 성경은 말하고 있습니다. Tức là trong Kinh Thánh phải đang nói về việc là phải biệt riêng với thế gian 그러니까 제자가 되려면 để có thể trở thành môn đồ 예, 반드시 버리는 것이 있을 거예요. thì nhất định cần phải có cái cần bỏ đi 하나님 앞에 합당치 못한 것을 버려야 되겠죠. Những cái điều gì mà không đúng đắn trước mặt Đức Chúa Trời thì cần phải bỏ đi 거기에는 우리의 세상적인 욕망도 들어가 있을 겁니다. Ở trong đó có thể là dục vọng về mặt thế gian của chúng ta. 하나님의 부르심을 받는 사람들 중에 Trong số những người nhận được sự kêu gọi của Đức Chúa Trời 예, 높은 관직에 있는 사람들도 많이 cũng có 있었습니다. nhiều người ở quan chức cao 예, 에스라도 Esra 고위 관직자였어요. đó là một người có vị trí cấp cao 느헤미야도 마찬가지입니다. Anh Nehemi cũng tương tự vậy 에스더는 왕비였습니다. Esther là hoàng hậu 사도 바울도요. Sứ đồ Phaolô
가말리알 문화에서 배운 학자입니다. 학자. Đó chính là học giả của người theo phái, Gamaliel, 바리새인입니다. là một người Pharisee hay là người Pharisee à? 다 배설물처럼 버렸잖아요. Ông cũng là một người Pharisee và ông đã xem những cái thứ đó nó giống như là rác rưởi à? 마태는 Còn Matthew 돈을 많이 버는 사람이었어요. là một người kiếm được rất nhiều tiền à? 마태는 돈을 포기했습니다. Matthew đã từ bỏ tiền bạc à? 더 중요한 것이 있기 때문에 그렇죠. Vì có còn điều quan trọng hơn à? 요셉은 보디발의 아내의 유혹을 거절했습니다. Joseph đã từ chối sự cám dỗ của vợ Potiphar. 예. 주님의 제자가 되려면요. Để có thể trở thành môn đồ của Chúa à? 이전에 즐기던 세상 일을 버려야 되는 거예요. Thì mình cần phải bỏ đi những cái thú vui của thế gian trước đây à? 예. 죄는 우리에게 즐거움을 줍니다. 잠깐의 즐거움입니다. Tội lỗi thì đem lại niềm vui tạm thời cho chúng ta thôi. 그래서 히브리서 12장에 보면은 Bởi vậy nên trong sách Hebrew đoạn 12, đoạn 11 ạ, 잠시 죄악의 낙이라고 했습니다. gọi là lạc thú chóng qua đúng không ạ? 잠시 죄악의 낙. Lạc thú chóng 죄가 qua. 주는 즐거움이 있죠. Có những cái niềm vui mà tội lỗi nó đem lại à? 확실히 있습니다. Chắc chắn là có ạ. 예, 그런데 그것은 잠깐입니다. Nhưng mà nó chỉ là thoáng qua thôi ạ. 예. Chóng qua thôi ạ. 세상에 있는 육신의 정욕은 Những dục vọng của thế gian, dục vọng của xác thịt, 요한일서에 보면 như ở trong sách Giăng 지나간다고 một. 그랬죠. 지나가. Giăng nhất là nó sẽ qua đi à? 육신의 정욕이 Dục vọng của 지나간다고 xác 그랬어요. thịt sẽ rồi qua đi à? 붙잡아도 지나가는 것이고 Dù có 그냥 nắm giữ thì 둬도 nó 지나가는 겁니다. dù có nắm giữ thì nó cũng sẽ qua đi và không có nắm giữ thì nó cũng qua đi à? 잠깐입니다. 잠깐. Nó chỉ là thoáng qua thôi à? 우린 영원한 것을 붙잡아야 됩니다. Chúng ta phải nắm giữ cái đời đời à? 그래서 모세는 잠시 죄악을 누리는 것을 버리고 Ông đã bỏ đi những thú vui chóng qua 하나님의 백성과 함께 고난 받는 것을 선택했잖아요. để vui chịu khổ cùng con dân Đức Chúa Trời đúng không ạ? 예. 그 모세는 많은 상급을 받았을 겁니다. Môi-se có lẽ đã nhận được nhiều phần thưởng à? 우리도 버릴 것을 버려야 되고 Chúng ta cần phải bỏ đi những cái mình cần bỏ à? 취할 것을 취해야 되는 거예요. Cần nắm giữ lấy những cái cần nắm giữ à? 그래야 제자가 될 수 있습니다. Phải thế thì mới có thể trở thành môn đồ à? 다시 마태복음 4장. Chúng ta cùng mở sách Ma-thi-ơ đoạn 4 à? 마태복음 4장 Ma-thi-ơ đoạn 4 à? (20절) Câu 20 à? 저희가 곧 그물을 버려두고 예수를 좇으니라. Họ lập tức bỏ lưới đi theo Ngài. 22절에도 Câu 22. 저희가 곧 배와 부친을 버려두고 예수를 좇으니라. Hai người liền rời thuyền và cha mình mà theo Ngài. 하나님의 부름 받은 사람들은요 순종의 사람이야. Những người mà vâng phục theo lời của Đức Chúa Trời là những người 순종의 사람. 하나님의 부름을 받은 사람. những người mà nhận được sự kêu gọi của Đức Chúa Trời là những người vâng phục à? 순종이 제사보다 낫습니다. Sự vâng phục tốt hơn sinh tế đúng không ạ? 다윗은 내가 주의 계명을 지키기에 신속히 하고 지체치 아니하였나이다 고백합니다. David thì đã bộc bạch rằng tôi không chậm chế mà nhanh nhẹn trong việc vâng phục lời của Đức Chúa Trời. 즉시 순종할 수 있는 사람. Người mà có thể vâng phục tức khắc. 그것이 믿음의 능력이죠. Đó là năng lực của đức tin đúng không ạ? 순종하는 것이 신앙의 척도입니다. Cái 척도. 기준입니다. sự vâng phục chính là tiêu chuẩn của đức tin à? 많은 것을 아는 것이 중요한 게 아니고 Không phải là quan trọng biết nhiều à? 순종할 수 있는 것이 중요한 Mà 겠죠. quan trọng phải là mình có vâng phục không ạ? 한 말씀이라도 Chỉ cần một lời của Chúa thôi à? 순종하는 것이 중요한 겁니다. Thì quan trọng là mình phải vâng phục à? 제자들은요 순종할 수 있는 사람들이었어요. Các môn đồ là những người đã có thể vâng phục à? 겸손해야 순종할 수 있겠죠. Phải khiêm tốn thì mới có thể vâng phục đúng không ạ? 예수님을 크게 여겨야 순종할 수 있겠죠. Phải xem Đức Chúa Giêsu là to lớn thì mới có thể vâng phục đúng không ạ? 예수님의 말씀이 크다는 것을 알아야지만 순종할 수 있겠죠. Phải biết lời của Đức Chúa Giêsu là lớn thì mới có thể vâng phục được đúng không ạ? 제자들은 하나같이 예수님의 말씀을 크게 여겼어요. Các môn đồ thì đã đều xem lời của Đức Chúa Giêsu là to lớn à? 너희 중 하나가 나를 팔리라. Một trong các con sẽ bán ta. 제자들의 반응이 어땠습니까? Phản ứng của các môn đồ đã thế nào ạ? 주여, Lạy Chúa, 내니까? là con sao?
내니까. Là con sao? 그 주님의 말을요 굉장히 크게 받은 겁니다. Tức là họ xem lời của Chúa là to lớn à. 그리고 자기 자신을 살펴볼 수 있는 사람이에요. Và họ là những người đã có thể nhìn nhận lại bản thân mình à. 우리가 뭐 그 제자들이 다른 사람 막 지적할 수도 있잖아요. Các môn đồ có thể chỉ trích người khác đúng không ạ? 누가 예수님을 팔 사람인가? Ai là người sẽ bán được Chúa Giêsu đây? 베드로인가? Phêrô hả? 관찰할 수 있잖아요. Có thể là họ quan sát những người khác và đoán đúng 근데 không ạ? 한 사람도 그렇게 말한 사람이 Nhưng mà 없어요. không có một ai nói như vậy đúng không ạ? 주여 내니까. Lạy Chúa là con sao? 제자들은 자기 자신을 성찰할 수 있는 사람이었고 Các môn đồ là những người biết nhìn nhận lại bản thân mình à? 왜 두렵습니까? Tại sao họ lại sợ à? 하나님의 말이 크니까 Tại 크게 vì họ xem lời 여겨지니까 của Đức Chúa Trời là lớn à? 두려운 마음을 Nên 가진 họ 거죠. sợ hãi à? 순종의 사람들. Là những người biết vâng phục à? 그리고 협력의 사람들이죠. Và những môn đồ của Chúa là những người hiệp lực à? 누가복음 Chúng ta cùng mở Luca 누가복음 5장입니다. đoạn 5 à? 누가복음 5장 Luca đoạn 5 à? 사절 Câu 4 à? 말씀을 마치시고 시몬에게 이르시되 깊은 데로 가서 그물을 내려 고기를 잡으라. Khi giảng xong, Ngài bảo Simon hãy trèo ra ngoài nước sâu, thả lưới để đánh cá. 6절 Câu 6. 그리한즉 고기를 애운 것이 심히 많아 그물이 찢어지느니라. Họ thả lưới xuống và bắt được nhiều cá đến nỗi đứt cả lưới. 이에 다른 배에 있는 동물을 손짓하여 와서 도와달라 하니 저희가 와서 두 배의 채움에 잠기게 되었더라. Họ ra hiệu gọi các bạn ở thuyền khác để giúp các bạn ấy đến chở cá đầy hai thuyền đến nỗi gần chìm. 예, 동물을 손짓하여 불러서 함께 협력했잖아요. Họ đã gọi các bạn ở thuyền khác đến để cùng hiệp lực giúp đỡ đúng không ạ? 이 교회의 모든 일은요 협력하지 않고는 Trong mọi việc của hội thánh nếu như không có sự hiệp lực 이루어질 수가 없습니다. thì không có thể đạt được à? 에베소서에 보면 봉사로 교회를 세운다 그랬죠. Ở trong sách Ephesos có nói rằng là phục vụ Chúa bằng sự hiệp lực à? 봉사로 교회가 세워집니다. Hội thánh được xây dựng bằng sự phục vụ à? 한 사람의 봉사가 아니고요. Không phải là sự phục vụ của một người à? 온 교회의 각 지체의 봉사를 말하는 겁니다. Mà là nói về sự phục vụ của từng cá thể, cá nhân ở trong hội thánh à? 이 몸이 có thể 정상적으로 이루어지려면요. Để cơ thể này có thể hoạt động cách bình thường à? 모든 지체가 일을 해야 되죠. Thì tất cả toàn bộ các bộ phận chi thể phải làm việc đúng không ạ? 모든 몸의 모든 지체가 Mọi chi thể trong cơ thể 협력하는 겁니다. phải hiệp lực với nhau à? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 나는 지체로서 어떤 일을 하고 있을까? Mình đang làm gì với vai trò là một chi thể à? 예, 생각해 봐야 되겠죠. Mình phải suy nghĩ về điều này à? 함께 해야 돼요, 함께. Mình phải làm cùng nhau à? 그래서 이 한 사람을 전도하는 것도 Việc mà một người truyền giảng à? 여러 사람의 힘이 필요하잖아요. Cũng cần sức của nhiều người đúng không ạ? 우리 교회가 좀 엄숙해질 필요가 있습니다. Hội thánh của chúng ta thì cần phải trở nên trang nghiêm hơn à? 우리는 사실 이제 말씀을 중요시하고 Trên thực tế thì chúng ta thì xem trọng cái thời gian nghe bài giảng à? 이 형식에 별로 구애받지 않거든요. Nên là trước giờ không có hay nói đặt trọng tâm vào cái hình thức à? 그런데 Nhưng mà 이 세상의 많은 교회들은 nhiều những hội thánh ở trên thế gian à? 이 형식을 굉장히 중요하게 여깁니다. Họ xem trọng hình thức rất nhiều à? 예, 그래서 다른 교회를 다니시던 분이 우리 교회에 들어왔을 때는 Nên là khi mà có những cái người mà đi hội thánh khác đến hội thánh của mình à, 조금 가볍다라고 여길 수도 있어요. thì có thể suy nghĩ rằng là ở đây là hơi xem nhẹ à? 예, 그래서 우리가 더 많은 사람을 얻고자 한다면은 Để chúng ta có thể có được thêm nhiều người à? 우리가 좀 그런 부분도 좀 발전시킬 필요가 Thì 있거든요. chúng ta cũng cần phải làm tốt hơn, phát triển tốt hơn cái mặt này nữa à? 그렇죠? Đúng không ạ? 한 사람이 새로 교회에 왔을 때 Khi mà một người mới đến hội thánh à, 많은 사람들이 밝게 맞아주는 것, 그게 너무 좋은 것 nhiều 같아요. người cùng tươi cười chào đón ạ, điều đó là điều tốt à? 그래서 마음이 열리는 경우가 Nên 많잖아요. là cũng có nhiều trường hợp nhờ đó mà tấm lòng được mở ra đúng không ạ?
그 새로운 사람이 오면요 화내면 안 됩니다. Nên người mới mà vừa đến thì chúng ta không được có nổi cáu đâu ạ. 실수할 수 있거든요 교회에서. Ở hội thánh thì có thể có sai sót à? 새로운 사람들은요 잘 모르잖아요. Người mới đến tại không biết rõ nên có thể có sai sót à? 여러 가지 실수할 수 있고 Có thể sai sót nhiều cái à? 잘못할 수도 있고. Cũng có thể làm sai à? 예. 그런데 그걸 책망하면요 Nhưng mà nếu như mà mình trách mắng điều đó à, 교회 안 나와요. thì người đó không đến hội thánh nữa đâu à? 그 새로운 사람들은요 Người mới à? 새신자입니다. 새신자. Là tín hữu mới đấy à? 아이가 태어나면 Khi một đứa trẻ mới được sinh ra, 그 아이에게 병균이 들어가면 안 되거든요. không được để cho vi khuẩn nó xâm nhập vào đứa trẻ à? 조금만 아이에게 잘못된 것이 들어가도 위험합니다. Chỉ cần một cái yếu tố nhỏ nó xâm nhập vào trong đứa trẻ thôi thì có thể nguy hiểm đến tính mạng nó à? 이해되세요? Mọi người hiểu không ạ? 그 책망하면요 교제 안 나와요. Nếu trách mắng ạ thì người đó không đến thông công nữa đâu ạ. 제가 몇 번 들었어요. Một vài lần thầy đã nghe rồi ạ. 구원받은 분들 중에 Trong số những người đã nhận được sự cứu rỗi à? 갑자기 안 나오는 거예요. Đột ngột không có đến nữa à? 근데 원인을 찾아보면은 Nhưng mà khi mà tìm hiểu nguyên do à, 안 좋은 일들이 있었더라고요. thì là thấy bảo là có chuyện không hay đã xảy ra, 책망을 받았든지 bị ai đó trách mắng à? 아니면 성도들이 싸우는 것을 본 거예요. Hay là thấy cái cảnh mà giữa anh chị em với nhau cãi nhau à? 그러니까 교회 나오기가 싫은 거죠. Nên là họ không thích đến hội thánh nữa à? 이거 조심하셔야 됩니다. Cái đó là điều mà mình cần phải cẩn thận à? 한 사람 구원받는 것이 쉬워요, 어려워요? Việc một người nhận được sự cứu rỗi là dễ hay khó à? 너무 어려운데. Là việc rất khó à? 예? 한 사람 인도하기 위해서 dẫn dắt 얼마나 một 많은 người 수고를 합니까? dẫn dắt được một người là cần biết bao nhiêu cái sự vất vả rồi à? 근데 그렇게 데리고 와서 Nhưng mà chúng ta mất công dẫn đến như vậy 또 말씀을 듣고 để cho người đó nghe bài giảng 구원을 như vậy, 받았는데 rồi nói là nhận được sự cứu rỗi rồi, 교제도 나오고 있는데 rồi cũng đang đến thông công à? 예, 그걸 잘 붙여야죠. Thì mình phải giúp cho người đó được gắn kết vào sự thông công thật 네. tốt à? 그런데 한순간에 떨어져 버려요. Nhưng mà mình có thể làm cho người đó chỉ trong một khoảnh khắc là không có đến nữa à? 예. 우리가 한 사람이 새로 들어오면 Khi mà có người mới đến à, 예, 정말 모든 관심을 이렇게 쓰고 chúng ta phải dùng mọi sự quan tâm của mình đổ dồn vào 네. người mới à? 배려하는 게 필요합니다. Và cần phải nghĩ cho người mới à? 너무 아깝잖아요, 그렇죠? Nếu như xảy ra trường hợp như vậy thì rất là tiếc đúng không ạ? 구원받은 사람이 한 사람 한 사람 생기는데 너무 안타깝잖아요, 그렇죠? Có được thêm một người nhận được sự cứu rỗi mà bị rớt mất thì rất là tiếc đúng không ạ? 그래서 이 모든 사람들이 다 한 마음으로 Tất cả mọi người ạ, 한 영혼을 챙기는 것 그것이 협력입니다. cần phải đồng lòng để giúp đỡ cho một người mới ạ. Đó chính là sự hiệp lực đấy ạ. 그 수양회 때 상담을 하는데요. Trong hội tu dưỡng vừa rồi thì mọi người có tư vấn à? 이제 구원받은 지 오래되신 분이 새로 참석한 분을 모시고 왔어요. Người nhận được sự cứu rỗi lâu rồi thì đang có dẫn người mới đến để tư vấn à? 근데 그 새로 오신 분이 상담을 받는데 Trong lúc mà người mới nhận tư vấn à, 예, 옆에서 thì người cũ, 우리 구원받은 성도 những người tín hữu đã nhận được sự cứu rỗi 너무 좋아하는 거예요. rất là thích à? 예, 너무 좋아해. Rất là thích à? 자기가 전도한 사람 아니에요. Mặc dù không phải là người mà mình truyền giảng à? 근데 그 새로운 사람이 이 말씀을 잘 받아들이고 믿어지고 하니까 너무 좋아하는 Nhưng 거예요. mà khi mà thấy cái người mới đấy lắng nghe và tiếp nhận tốt à, nên rất là vui à? 아, 저도 마음이 너무 좋더라고요. Trong lòng thầy cũng thấy vui à? 그게 돕는 자잖아요, 그죠? Đó là vai trò của người giúp đỡ à? 그러니까 다 마음이 좋은 거예요. Tất cả tấm lòng thì đều tốt à? 그런 마음이 모여질 때 Khi mà những tấm lòng đó gom lại với nhau à, 그 전도가 되는 거죠. thì truyền giảng được đúng không ạ? 이 제자들은요, Các môn đồ à, 정말 다른 사람들이었어요, 제자들. là những người rất là khác nhau à? 예, 전에도 말씀드렸지만 Trước đây thầy cũng đã chia sẻ rồi à? 베드로는 다혈질이고 Phêrô là người nóng tính à? 요한은 Còn Giăng à, 조금 소심한 사람이었죠. là người hơi cẩn trọng đúng không ạ? 너무 달라요. Họ rất khác nhau à? 나다나엘은 예수님이 부르실 때 즉시 따랐습니다. 나다나엘. Nathan à, thì đã ngay lập tức đi theo Đức Chúa Giêsu sau khi Ngài kêu gọi à? 도마는요, Còn Thomas à, 의심이 많았잖아요. thì có nhiều nghi hoặc đúng không ạ?
마태는 세리 출신이고 Matthew là xuất thân là người thu thuế à? 셀롯이라는 시몬은 열심당원 출신입니다. Simon là một người đảng viên đúng không ạ? 열심당원은요, 이 독립운동하는 사람들이야. Là người vận động độc lập đúng không ạ? 세리를 싫어해요. 열심당원은. Và một người như ông ạ thì rất là ghét những người thu thuế à? 근데 그 12사도가 함께 어우러져서 하나의 일을 했다는 것이 Nhưng mà 정말 놀라운 nhưng 겁니다. mà cái việc mà cả 12 môn đồ đều cùng hòa hợp với nhau để làm việc đó là điều rất kinh ngạc ạ. 예. 문제가 있었을까요, 없었을까요? Liệu rằng trong đó có vấn đề hay không ạ? 문제가 있었을 거예요. Kiểu gì cũng có vấn đề à? 많은 문제들이 있었을 거예요. Sẽ có lẽ là đã có nhiều vấn đề à? 그런데 한 가지 목적으로 마음이 하나 되는 거예요. Nhưng mà tấm lòng của họ thì đều đồng nhất là một, hướng đến cùng một mục đích à? 문제가 있어도요, 문제 해결하면 됩니다. Cho dù có vấn đề thì chỉ cần giải quyết vấn đề là được à? 문제가 생기는 게 문제가 아니고요. Việc xảy ra vấn đề đó không phải là vấn đề à? 문제를 크게 만드는 게 문제죠. Vấn đề ở đây là làm cho vấn đề trở nên lớn hơn à? 해결하면 돼요. Mình chỉ cần giải quyết vấn đề là được 우리가 à? 계속 그렇게 살아가지 Chúng ta 않습니까? cũng đã cứ sống như vậy rồi mà. 인생에 많은 문제들이 계속 Cuộc đời của 생겨나는데요. chúng ta thì xảy ra rất nhiều vấn đề à? 그거를 잘 해결해 나가면서 살아가잖아요. Chúng ta phải sống và giải quyết thật tốt những vấn đề đó à? 교회도 마찬가지입니다. Ở trong hội thánh cũng vậy à? 네, 문제가 없을 수가 없어요. Không thể không có vấn đề à? 우리 이렇게 100명이 모여도 Chúng ta chỉ cần nhóm lại 100 người như thế này thôi à? 얼마나 많은 문제들이 있습니까? Thì cũng đã có biết bao nhiêu vấn đề rồi à? 얼마나 많은 문제들이 있는지 몰라요. Có nhiều vấn đề biết bao à? 모세는 Môi-se à? 하루 종일 재판했잖아요. Đã phải phân xử suốt nguyên cả một ngày đúng không ạ? 모세는 진짜 스트레스를 많이 받았을 Có 거예요. lẽ rằng Môi-se đã gặp phải rất nhiều căng thẳng à? 하루 종일 재판을 합니다. Ông đã phải phân xử suốt cả một ngày à? 하루 종일 문제 해결을 한 거예요. Tức là cả nguyên một ngày ông đã giải quyết vấn đề à? 출애굽한 이스라엘 백성이 200만 명이거든요. Số dân Israel xuất ra khỏi Ai Cập lúc đó là 2 triệu người à? 얼마나 많은 문제들이 생겼을까요? Vậy thì họ đã xảy ra biết bao nhiêu vấn đề đấy à? 큰 문제도 있고 작은 문제도 있고. Cũng có những vấn đề lớn, có những vấn đề nhỏ à? 근데 그 문제를 해결하면서 사는 거예요. Nhưng mà những vấn đề đó thì mình cứ vừa sống vừa giải quyết là được à? 교회도 마찬가지입니다. Hội thánh cũng vậy à? 예, 많은 문제들이 있어요. Có nhiều vấn đề à? 예. 그 문제를 해결하는 사람이 돼야 돼요. Mình phải trở thành người giải quyết vấn đề à? 우리는 해결사입니다. 해결사. Chúng ta là những người giải quyết à? 문제는 해결하면 큰 문제가 안 되지만 Vấn đề mà được giải quyết thì không có thành vấn đề lớn à? 문제를 문제로 삼으면 큰 문제가 되죠. Nhưng vấn đề mà xem là vấn đề thì nó sẽ trở thành vấn đề lớn à? 그래서 하나 되는 그런 일 속에는 Ở trong việc trở nên một à? 서로 이해하는 것이 필요하고 Thì chúng ta cũng cần có cái sự thấu hiểu cho nhau à? 또 양보하는 것이 필요하고 Cũng cần có sự nhượng bộ à? 또 노력하는 것이 Cũng 필요하고 cần có sự nỗ lực. 또 함께 집중할 수 있는 일이 또 필요한 겁니다. Cũng cần có cái việc chung để tất cả cùng tập trung vào công việc đó à? 그리고 이 마지막으로 Và cuối cùng 이 제자들은 특별한 사람이 아니었어요. Các môn đồ không phải là những người đặc biệt à? 평범한 사람들이에요. Họ là những người 평범한 bình thường à? 고린도전서 1장. Chúng ta mở cách Cô-rinh-tô nhất. 고린도전서 Cô-rinh-tô nhất, 1장입니다. đoạn 1 à? 고린도전서 1장 26절. Cô-rinh-tô nhất đoạn 1 câu 26 à? 형제들아 너희를 부르심을 보라. 육체를 따라 지혜 있는 자가 많지 아니하며 능한 자가 많지 아니하며 문벌 좋은 자가 많지 아니하도다. Thưa anh em, hãy suy nghĩ lúc anh em được kêu gọi. Trong anh em không có mấy người khôn ngoan theo tiêu chuẩn đời này, không có mấy người quyền thế, cũng chẳng có mấy người thuộc dòng quý tộc. 그러나 하나님께서 세상에 미련한 것들을 택하사 지혜 있는 자들을 부끄럽게 하려 하시고 세상에 약한 것들을 택하사 강한 것들을 부끄럽게 하려 하시며. Nhưng Đức Chúa Trời đã chọn những điều dại dột ở thế gian để làm hổ thẹn những người khôn ngoan. Đức Chúa Trời đã chọn những gì yếu đuối ở thế gian để làm hổ thẹn những người mạnh mẽ. 하나님께서 세상에 천한 것과 멸시받는 것들과 없는 것들을 택하사 있는 것들을 폐하려 하시나니. Đức Chúa Trời đã chọn những gì thấp kém, bị khinh chê ở thế gian, ngay cả những gì không có, để làm cho những gì đã có ra hư không. 예, 26절에요. Câu 26.
육체를 따라 지혜 있는 자가 많지 아니하며. Trong anh em không có mấy người khôn ngoan theo tiêu chuẩn đời này. 많이 배운 사람들 말하는 거예요. Tức là nói về người học nhiều à? 능한 자가 많지 아니하며. Không có mấy người thuộc dòng quý tộc, 권세 있는 자, không có mấy ai có quyền thế, 문벌 좋은 자가 많지 아니하도다. cũng chẳng có mấy người thuộc dòng quý tộc, 상류층, là tầng lớp thượng lưu. 그런 사람들이 많지 않습니다. Không có 교회 mấy 안에. người như vậy ở trong hội thánh à? 예수님의 제자들도 보면요, Nhìn vào các môn đồ của Đức Chúa Giêsu thôi cũng vậy á. 특별한 사람이 Họ 아니잖아요. không phải là những người đặc biệt à? 지금도 어부는 특별한 사람 아니죠. Bây giờ ngư dân cũng không phải là một cái nghề đặc biệt đúng không ạ? 그 당시에도 어부는 특별한 사람이 아니었습니다. Thời đấy ạ, ngư dân cũng không phải là nghề đặc biệt à? 그런데 그 사람들이 Nhưng mà những người đó 세상을 바꿨어요. đã thay đổi thế gian à? 예, 그 예수님과 함께했던 12명의 사람들이 12 môn đồ đi theo Đức Chúa Giêsu đó 지금 온 세상 사람들이 알아요. 유명한 사람이 됐어요. giờ trở thành những người nổi tiếng mà cả thế gian đều biết à? 전 세계의 3분의 1이 이 성경을 믿는 사람들입니다. 1/3 những người trên thế giới đang tin vào Kinh Thánh à? 예, 엄청난 일을 했죠. Đó là một con số rất lớn đúng không ạ? 평범한 사람인데. Họ chỉ là những người bình thường, bây giờ đã trở thành những người 네. đặc biệt à? 사도들은요, 인품이 평범했어요. Nhân phẩm của sứ đồ Phaolô à thì cũng bình thường thôi ạ. 예. 화도 냈고요. Thế ông cũng nổi cáu à? 질투도 있었고요. Ông cũng có sự ghen tị à? 미움도 Ông cũng 있었습니다. có cái lòng ghét bỏ à? 아까 서로 다투는 모습 찾아봤잖아요. Nãy 우리가 chúng ta đã tìm thấy cái hình ảnh của các sứ đồ tranh cãi với nhau đúng không ạ? 어떻게 다퉜는지 모르겠지만 Mặc dù mình không biết họ tranh cãi với nhau như thế nào. 하여튼 서로 다툰 건 맞아요. Tóm lại thì đúng là họ đã tranh cãi với nhau à? 그리고 이 세베대의 아들 야고보와 요한은요, 별명이 우레의 아들이에요. Và Gia-cơ cùng với Giăng, con trai của CBD còn được ví là con trai của sấm chớp à? 요즘에 우레가 많이 치는데 Dạo gần 꽝꽝꽝. đây thì sấm chớp hay đánh nhiều đúng không ạ? Quăng quăng. 성격이 급한 거예요. Tức là tính cách của họ rất là gấp gáp à? 그래서 이 사마리아인들이 예수님을 받아들이지 않으니까 Vì những người Samari không tiếp nhận Đức Chúa Giêsu à? 예수님 하늘에서 불을 내려오게 할까요? Nên là họ nói với Đức Chúa Giêsu là Đức Chúa Giêsu ơi, hay là mình để lửa từ trời giáng xuống để cho họ tin, 불 내려서 죽여버릴까요? 막 hay là mình 이랬거든요. để lửa xuống để cho họ chết đi. 좀 이제 예수님이 그래서 책망하셨잖아요. Khi nghe như vậy Đức Chúa Giêsu đã trách mắng họ đúng không ạ? 예수님이 붙잡혀 가실 때 Khi Đức Chúa Giêsu bị bắt đi à? 베드로가 칼을 빼가지고요, Phêrô đã rút dao ra 말고라는 사람의 귀를 잘라버렸어요. và đã làm đứt tai của một người tên là 말고 베드로가 đúng rồi, Manchu. 이 베드로는요, 행동이 먼저 가죠. Phêrô ạ, đã để hành động đi trước suy nghĩ đúng không ạ? 생각은 두 번째. Suy nghĩ thì ông chỉ để ra đằng sau thôi ạ. 행하고 생각하죠. Làm rồi mới nghĩ ạ. 그러니까 실수가 많잖아요. Nên là có 베드로가. nhiều sai sót à? 예, 베드로가 예수님을 팔지 않겠다고, 예수님을 끝까지 함께하겠다고 호언장담했습니다. Kể cả Phêrô cũng đã hô hào khẳng định là mình sẽ tuyệt đối không rời bỏ Đức Chúa Giêsu à. 그런데 예수님 3번이나 부인했잖아요. Nhưng mà Phêrô đó lại đã phủ nhận Đức Chúa Giêsu những 3 lần đúng 그러니까 không 이 ạ? 제자들의 인품을 보면은 Nên là nếu như chúng ta nhìn vào nhân phẩm của các môn đồ à, 평범한 사람이에요, 그냥. chúng ta thấy họ là những người bình thường à, 특별한 사람이 아닙니다. chứ không phải là những người đặc biệt à. 그리고 얼마나 많은 예수님의 책망을 받았습니까? Và họ đã nhận phải biết bao nhiêu cái sự trách mắng của Đức Chúa Giêsu đây à. 믿음이 적다고도 책망 받으셨고요. Cũng có lần họ bị trách mắng là vì thiếu đức tin đúng không ạ? 깨달음이 없다고도 책망 받았고요. Cũng có khi bị trách mắng rằng là không có sự nhận biết à. 이 책망을 받는 거예요. Họ cũng bị trách mắng à. 실제로 믿음도 적고 깨달음도 적었기 때문에 Thực 그렇죠. tế đức tin của họ cũng nhỏ và sự nhận biết cũng ít à. 용기도 적었어요. Dũng khí cũng nhỏ à. 예수님이 붙잡히니까 다 도망갔습니다. Vì Đức Chúa Giêsu bị bắt đi nên họ đều chạy trốn à. 예. 평범한 사람이에요. Họ là những người bình thường à. 그런데 하나님은 이 평범한 사람들을 부르시고 사용하시죠. Nhưng mà Đức Chúa Trời đã sử dụng những cái người bình thường như vậy đúng không ạ? 예. 그러니까 누구나 다 이 사도들처럼 쓰임 받을 수 있는 Ai 겁니다. cũng có thể nhận được sự sử dụng giống như các sứ đồ à? 그렇지 않겠어요? Chẳng phải như vậy à? 이 제자가 되는 그 요건을
제가 말씀드렸습니다. Thầy đã chia sẻ những cái điều kiện để trở thành 네. môn đồ của Đức Chúa Đức Chúa Trời ạ. 우리는 다 제자죠. Tất cả 예수님의 chúng ta 제자. đều là môn đồ của Đức Chúa Giêsu ạ. 주님의 제자가 되려면 Để có thể trở thành môn đồ của Chúa ạ, 성실한 사람이 돼야 thì 됩니다. phải trở thành người siêng năng ạ. 그 성실은 마음으로부터 오고 Lòng siêng năng đến từ tấm lòng ạ. 이 마음에 욕망이 있는 사람, 거룩한 욕망을 가진 사람, người 그런 mà 사람이 돼야 có 됩니다. mình phải trở thành cái người mà có sự tham vọng thánh khiết ạ. 그 마음만 좋다고 해서 되는 건 Nhưng 아니고요. mà không phải chỉ có mỗi tấm lòng tốt là được ạ. 하나님이 다윗을 훈련하신 것처럼 Giống như việc Đức Trời đã huấn luyện David ạ. 우리도 훈련하시거든요. Đức Trời cũng huấn luyện chúng ta. 작은 것을 맡기시고 Chúa giao phó cho chúng ta những việc nhỏ 할 수 있도록 để cho chúng ta có thể làm. 해주시는 거예요. 훈련하십니다. Ngài huấn luyện chúng 그리고 ta. 겉으로도 우리가 성실하게 돼야 되겠죠. Bên ngoài chúng ta cũng phải có được sự siêng năng nữa đúng không ạ? 또 더 중요한 것이 있다는 것을 알아야 됩니다. Chúng ta phải biết là còn có điều quan trọng hơn à? 더 중요한 것. Cái quan trọng hơn à? 크게 헤아리는 사람을 하나님은 크게 헤아린다고 하셨으니까 Người mà lường nhiều ạ thì Chúa cũng sẽ lường cho nhiều ạ. 예, 우리가 주님의 일을 크게 헤아릴 때 Khi mà chúng ta đo lường và làm công việc của Chúa một 큰 cách to lớn 헤아림을 받을 수가 thì 있어요. chúng ta sẽ nhận được sự đo lường lớn à? 우리에게 중요한 것들이 많이 있지만 Mặc dù có nhiều cái quan trọng đối với chúng ta 그거보다 더 중요한 것이 있습니다. nhưng mà còn có cái quan trọng hơn thế à? 생명을 살리는 일, 이거 중요한 거죠. Cái việc mà cứu sống sinh mạng đó là việc quan trọng à? 영혼을 살리는 일은 훨씬 더 중요합니다. Cái việc mà cứu sống linh hồn là việc quan trọng hơn à? 신을 벗고 지팡이를 던졌습니다. Môi-se đã cởi dép và ném gậy xuống à? 예, 우리에게 좋지 않은 것들이 있다면 그것도 버릴 수 있어야 Nếu 돼요. chúng ta có những điều không tốt thì chúng ta cũng cần phải vứt bỏ nó đi à? 죄가 될 수도 있고 Nó có thể là tội lỗi, 나쁜 친구들이 될 nó có 수도 thể là 있고 những người bạn xấu à? 나쁜 습관이 될 Có 수도 thể 있고 là thói quen xấu à? 예, 그것도 버릴 수 있어야 됩니다. Những cái đó là cái mà chúng ta cũng phải có thể vứt bỏ à? 그리고 협력하는 사람 Người mà hiệp lực à? 혼자 못해요. Một mình không làm được đâu à? 같이 해야 되고 Mà phải cùng với nhau làm à? 또 순종할 수 있는 사람 Và phải là người có thể vâng phục à? 평범하지만 Mặc dù bình 주님께 thường, 쓰임 받고자 하는 그 사람이 쓰임 받죠. mặc dù bình thường nhưng phải có tấm lòng muốn được sử dụng à? 예, 누구나 쓰임 받을 수 Ai 있습니다. cũng có thể nhận được sự sử dụng à? 여기 계신 누구나 Tất cả mọi người ngồi ở đây à? 예, 누구나 쓰임 받을 수 Ai 있습니다. cũng có thể nhận được sự sử dụng à? 우리가 천국에 가면요 Khi chúng ta đến mất thiên đàng à? 예, 순서대로 앉을 것 같아. 순서대로 이렇게 Có lẽ là chúng ta sẽ ngồi theo thứ tự à? 순서대로. Theo thứ tự à? 이제 상급이 많은 사람 Người mà nhiều 순서로 phần 이렇게. thưởng sẽ ngồi phía trước à? 왜냐면 주님 옆에 앉는 사람들 있잖아요. Bởi vì có những người mà sẽ được ngồi cạnh Chúa. 예수님께서 12사도는 내 옆에 앉는다 그랬죠. Như Đức Chúa Giêsu đã nói là 12 môn đồ thì sẽ được ngồi cạnh ta đúng không ạ? 그러니까 순서대로 앉겠죠. Tức là sẽ được ngồi theo thứ tự đúng không ạ? 나는 어디쯤 있을까요? Nếu vậy thì mình sẽ ngồi được khoảng hàng mấy à? 성경에 많은 인물들이 Ở 나오는데 trong sách Kinh Thánh có nói nhiều đến những các nhân vật à? 나는 어디쯤 앉을 수 있을까? Nhưng mà liệu rằng mình có thể được ngồi ở phía khoảng hàng ghế thứ bao nhiêu à? 내 옆자리에 누가 있으면 좋겠어요? Mình mong muốn rằng ở ghế bên cạnh của mình sẽ là ai à? 누가 있으면 좋겠어요? Mình mong muốn rằng ghế bên cạnh của mình sẽ là ai à? 예수님? 네. 우리가 이 땅에서 그날의 영광을 결정하는 겁니다. Những gì chúng ta sống ở trong đất này sẽ quyết định đến vinh quang tương lai à? 네, 기도하고 Chúng ta 마치겠습니다. cùng cầu nguyện. 살아계시며 역사하시는 아버지 하나님 너무나 Chúng 감사드립니다. con xin dâng lời cảm tạ Đức Trời là đấng hàng sống và làm việc. 저희를 제자 삼아 주시고 또 주님의 제자의 길을 걷게 해주셔서 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã cho chúng con làm môn đồ và cho chúng con bước đi trên con đường của môn đồ. 하나님 앞에 합당하게 점점 성장할 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con dần dần tăng trưởng trong Chúa. 또 합당한 마음과 합당한 삶을 허락해 주시옵소서. Xin Chúa cho chúng con tấm lòng xứng đáng và đời sống xứng đáng. 이 평범한 제자들을 불러서 하나님 너무나 귀하게 사용하셨습니다. Như Chúa đã kêu gọi những môn đồ bình thường để sử dụng một cách quý giá. 저희들도 불러주시고
하나님께서 귀하게 사용해 주실 간절히 Xin Chúa 원합니다. cũng kêu gọi và sử dụng chúng con một cách quý báu. 영혼을 건지는 데 사용해 주시고 Xin Chúa sử dụng chúng con trong việc cứu vớt linh hồn. 또 교회를 세워가는데 사용해 Xin 주시옵소서. Chúa sử dụng chúng con trong việc xây dựng hội thánh nữa. 예수님 이름으로 Và chúng con thành kính cầu 기도드렸습니다. nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen.